Và sau đó các bạn lấy ra ở những cái rêu này ra, đặt vào phần này, cho sơ dừa cục vào xung quanh chậu để tận dụng một ít rêu rắc vào đây. Khi chúng ta thay chậu đúng thì những rễ trên cây lan sẽ phát triển rất là tốt. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Lan hồ điệp khi nở hoa rất tươi và đẹp, rất rực rỡ. Khi những bông hoa này tàn thì chúng ta sẽ tiến hành thay chậu để có được những đợt hoa nở tiếp theo. Và hôm nay mình sẽ làm về chủ đề này. Đối với những cây lan công nghiệp thì chúng ta sẽ thay chậu như thế nào để giúp các bạn có được những chậu lan hồ điệp trồng tại nhà đơn giản và dễ chăm sóc nhất. Và khi chúng ta thay chậu đúng thì cây lan sẽ phát triển rất tốt. Và đối với những cây lan trồng tại nhà, sức đề kháng rất mạnh. Và khi chúng ta thay chậu đúng thì những rễ trên cây lan sẽ phát triển rất là tốt. Và cách làm của mình thì rất đơn giản và dễ. Mời các bạn cùng xem. Đầu tiên là cách lựa chậu. Chậu để trồng lan hồ điệp bắt buộc phải thoáng và thoát nước thật tốt. Và những chậu thoáng như thế này thì các bạn phải có một lượng rêu giữ ẩm để giúp cho cây phát triển tốt hơn. Vì đối với những chậu thoáng như thế này thì các bạn phải tưới nhiều hơn, vì nó sẽ rất là mau mất nước. Còn khi chúng ta lựa chọn những chậu như thế này thì các bạn sẽ đỡ tưới nước nhiều hơn. Và chất trồng thì phải thoáng, và các bạn có thể cho ít rêu thôi, vì những chậu này giữ nước rất là tốt. Còn về chất trồng, nếu chậu giữ ẩm tốt thì các bạn sẽ dùng vỏ gỗ thông hoặc là hạt đất nung. Còn nếu mà chậu không có khả năng giữ ẩm cao thì chúng ta sẽ dùng sơ dừa cục để hỗ trợ thêm và giúp cho chậu lan luôn ở trạng thái giữ ẩm. Độ ẩm phải chiếm từ 50 cho tới 80% thì lan hồ điệp sẽ phát triển rất tốt. Khi hoa đã tàn, các bạn có thể để lại nguyên ngồng hoa, hoặc là các bạn sẽ cắt ngay vị trí của những bông hoa đã nở hết rồi. Thì chúng ta sẽ giữ lại từ phần này xuống tới phần gốc. Nó giống như cây lan này, mình đã cắt phần bông hoa đã nở. Thì khi các bạn cắt như thế này, những cái mắt ngủ, khi chúng ta chăm sóc trong một khoảng thời gian, nó sẽ mọc ra những cây lan hồ điệp con, và các bạn sẽ nhân giống được nhiều lan hồ điệp hơn. Do đó những ngồng hoa như thế này chúng ta nên giữ lại. Và đối với những chậu lan công nghiệp thì được trồng trong những chậu nhựa, và cái chất trồng là bằng những loại rêu có khả năng giữ ẩm rất cao. Và nếu chúng ta để trong chậu như thế này trong một khoảng thời gian thì khi rễ phát triển rất là nhiều thì nó sẽ dẫn đến tình trạng là thiếu oxy để cây lan thở. Và thêm nữa là khi trồng trong chậu như thế này, giữ ẩm tốt và các bạn tưới nước nhiều thì nó sẽ tạo điều kiện cho những cái vi khuẩn trong đây nè không có phân hủy được, và nó sẽ sinh ra cái chất trồng nó bị chua, vì trong đây môi trường axit rất là nhiều. Và khi tiến hành thay chậu thì các bạn giữ cố định cái phần gốc, và chúng ta bóp nhẹ chậu nhựa này, và sau đó các bạn lấy ra. Thì đối với những rễ mà nó còn tươi tốt thì các bạn có thể để nguyên vào chậu, và chúng ta sẽ bỏ chất trồng xung quanh bằng những loại thoáng, thì cây lan vẫn phát triển tốt. Các bạn sẽ gỡ những cái rêu này ra, và những cái rêu này các bạn sẽ tái sử dụng lại để chúng ta cho vào chậu mới. Và cái phần rêu ở trên đây các bạn giữ lại, và mình chia sẻ cách thay chậu này để giúp cho những bạn mới trồng lan hồ điệp chúng ta sẽ dễ dàng chăm sóc hơn. Và khi thay chậu thì các bạn hạn chế tác động vào phần cổ rễ này, vì những cái rễ trên đây rất là quan trọng đối với cây lan hồ điệp. Và khi phần rêu dưới đây các bạn đã gỡ bớt ra xong rồi, chúng ta sẽ tiến hành cắt bỏ những rễ hư. Cái lõi trắng như thế này các bạn giữ lại thì rễ lan hồ điệp vẫn phát triển tốt. Và các bạn đừng có cắt đi, chúng ta chỉ cắt khi những cái lõi mà nó đã bị đen và nó đã bị hư giống như thế này là các bạn cắt. Đây các bạn xem nè, thì cái phần này ở bên ngoài nó đã bị hư, nhưng mà
chính giữa cái lõi vẫn còn tốt thì cái rễ vẫn phát triển tốt. Đây nữa các bạn. Các bạn sử dụng một tấm mút xốp nhỏ và chúng ta lấy một phần nhỏ. Sau đó các bạn sẽ đặt vào phần này để giúp cho cây lan hồ điệp có cái phần chất trồng thoáng hơn. Và sau khi chậu đã chuẩn bị thì các bạn sẽ tiến hành đặt cây lan vào. Các bạn nhớ là đừng có để cái lá lan tiếp xúc với phần quai treo, vì khi gió thổi mạnh thì nó sẽ làm hư lá lan. Và chúng ta đặt vào đây. Tiếp theo các bạn dùng kẹp và chúng ta tận dụng ngòng hoa này. Các bạn sẽ gắn cố định vào quai treo để giúp cho cây lan cứng cáp và vững vàng hơn. Tiếp theo các bạn sẽ cho vỏ gỗ thông vào xung quanh chậu. Và vỏ gỗ thông thì các bạn sử dụng size lớn. Hoặc là các bạn cũng có thể cho hạt đất nung vẫn được. Sau đó các bạn sẽ cho sơ dừa cục vào xung quanh chậu để giữ ẩm cho chậu cây. Vì đối với những chậu thoáng như thế này thì chúng ta sẽ dùng sơ dừa cục sẽ hỗ trợ rất tốt trong việc giữ ẩm cho cây lan và giúp cho cây lan rất dễ ra rễ. Và với cách thay chậu đơn giản như thế này sẽ giúp ích cho những bạn mới tập chơi. Chúng ta vẫn có thể tự chăm sóc những cây lan hồ điệp của mình. Và các bạn có thể tận dụng một ít rêu khi chúng ta lấy ra từ chậu và các bạn rắc vào đây. Và nhờ những lớp rêu mỏng trên mặt chậu, các bạn sẽ tiết kiệm được thời gian chăm sóc và tưới nước cho cây rất nhiều. Và nó cũng góp phần giúp cho cây lan hồ điệp mau ra rễ mới. Rất là đơn giản và dễ phải không các bạn? Trồng xong, các bạn sẽ tưới đều lên toàn bộ cây lan, từ thân, lá, rễ. Và đối với lan hồ điệp, khi chúng ta vừa trồng như thế này thì các bạn đừng vội vô phân, mà chúng ta sẽ để cây lan ở nơi mát, có ánh sáng nhẹ để giúp cho những cây lan này phát triển và mau ra rễ hơn. Nếu các bạn muốn cây lan mau ra rễ, chúng ta có thể tận dụng nước vo gạo mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Vì trong thành phần nước vo gạo có chứa rất là nhiều vitamin nhóm B, đặc biệt là loại vitamin B1. Nó sẽ kích thích sinh trưởng, giúp cho những rễ mới này ra nhanh hơn. Và những chất có trong nước vo gạo là hoàn toàn tự nhiên, do đó cây lan hồ điệp rất là dễ hấp thụ và mau ra rễ mới, phát triển tốt hơn. Và giúp cho cây lan không bị sốc khi chúng ta thay chậu và để vào môi trường mới. Vậy là mình đã chia sẻ về cách thay chậu lan để giúp cho các bạn dễ chăm sóc hơn những cây lan công nghiệp. Và video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công trong trồng lan hồ điệp.